Bạn hãy thử tưởng tượng một chiếc xe tăng khổng lồ. Bây giờ hãy kéo dài chiếc xe tăng đó thành 15 khúc, đặt nó lên đường ray và trang bị bên trong như một khách sạn 5 sao. Đó chính là cách dễ hiểu nhất để mô tả về đoàn tàu bọc thép của nhà lãnh đạo Triều Tiên, ông Kim Jong-un. Trong khi các nguyên thủ quốc gia khác bay trên bầu trời với vận tốc 900 km/h, ông Kim Jong-un lại chọn cách di chuyển chậm rãi trên mặt đất. Tốc độ cao nhất của đoàn tàu này ở Triều Tiên khoảng 50 km/h, và nếu mà đường đẹp, đường ray đẹp, những cái đoạn tốt thì có thể chạy nhanh hơn đôi chút. Tại sao lại chậm như vậy? Câu trả lời nằm ở kỹ thuật và cấu tạo. Ngày hôm nay chúng ta sẽ không bàn về chính trị, chúng ta sẽ chỉ mổ xẻ cỗ máy khổng lồ này dưới góc độ cơ khí, vật lý và so sánh nó với những pháo đài di động của những nhà lãnh đạo khác trên thế giới. Đầu tiên, hãy định hình toàn bộ thiết kế của đoàn tàu này, và một trong những cấu trúc cơ bản nhất chính là lớp áo giáp. Một toa tàu chở khách bình thường nặng khoảng 30 đến 40 tấn, nhưng một toa tàu bọc thép của ông Kim Jong-un ước tính nặng từ 80 đến 100 tấn. Nó nặng gấp đôi, thậm chí gần gấp 3 mức bình thường. Tại sao lại có sự chênh lệch khủng khiếp như vậy? Để chống lại các cuộc tấn công bằng bom, mìn gà trên đường ray, gầm của đoàn tàu được lót những tấm thép gia cường cực dày. Vách tàu cũng được chèn những tấm giáp chống đạn. Nếu có một vụ nổ xảy ra ngay bên cạnh đường ray, sóng xung kích và mảnh văng cũng không thể xuyên thủng lớp vỏ này để làm tổn thương những người bên trong. Bạn nhìn thấy những ô cửa sổ ở trên tàu, trông chúng có vẻ bình thường, nhưng thực chất đó chính là những lớp kính chống đạn. Kính này được tạo thành từ việc ép nhiều lớp thủy tinh xen kẽ với các lớp nhựa dẻo polycarbonate. Khi viên đạn bay tới, lớp kính đầu tiên sẽ vỡ vụn để hấp thụ động năng. Sau đó lớp nhựa dẻo ở giữa sẽ hoạt động như một cái lưới dẻo dai tóm gọn đầu đạn lại, không cho nó xuyên qua. Kính này nặng hơn kính thường rất nhiều. Bạn đã bao giờ thử đạp xe mà phía sau chở một bao xi măng hay chưa? Rất khó để đạp lúc mới bắt đầu, và lúc muốn phanh cũng rất khó. Đó gọi là quán tính. Đoàn tàu bọc thép cũng vậy, vì nó quá nặng, nó cần một lực kéo khổng lồ để bắt đầu lăn bánh. Và quan trọng hơn, nó cần một quãng đường cực dài để phanh lại an toàn. Nếu nó chạy với tốc độ cao, ví dụ 100 km/h, thì khi gặp sự cố, hệ thống phanh thủy lực trên tàu sẽ không thể dừng ngay cỗ máy nặng hàng nghìn tấn này lại được. Lực ma sát giữa bánh xe và đường ray có thể làm nung chảy cả thép. Đoàn tàu đặc biệt của lãnh đạo Kim Jong-un di chuyển với vận tốc trung bình khoảng 50 km/h và tốc độ tối đa của tàu đạt khoảng 80 đến 90 km/h tùy vào từng đoạn đường. Vậy bây giờ làm sao để kéo một thứ nặng như vậy? Để đảm bảo an toàn tuyệt đối và cung cấp đủ sức kéo, người ta không bao giờ cho đoàn tàu của lãnh đạo chạy một mình. Nó luôn di chuyển theo đội hình gồm 3 chiếc liên tiếp nhau. Một là tàu đi đầu. Đây là tàu chạy trước để rà mìn, kiểm tra độ an toàn của đường ray và thử nghiệm hệ thống tín hiệu. Hai là đoàn tàu chính, nó sẽ chạy ở giữa. Đây là nơi ông Kim Jong-un làm việc và nghỉ ngơi. Nó được kéo bởi ít nhất là 2 đầu mối siêu khỏe. Và ba là đoàn tàu chốt chặn, nó sẽ chạy cuối cùng, chở theo lực lượng bảo vệ tinh nhuệ, thiết bị thông tin dự phòng và các vật tư y tế. Về động cơ, nó hoạt động như thế nào? Thì cái loại động cơ mà tàu sử dụng đó là loại diesel điện. Diesel điện nghĩa là như thế nào? Ở trong đầu máy có một động cơ chạy bằng diesel rất lớn. Tuy nhiên động cơ diesel này không truyền lực trực tiếp vào bánh xe. Thay vào đó động cơ này sẽ quay một máy phát điện. Máy phát điện tạo ra dòng điện khổng lồ. Dòng điện này được truyền xuống các motor điện gắn trực tiếp với từng trục bánh xe. Tại sao lại phải đi đường vòng như vậy? Bởi vì motor điện có một ưu điểm tuyệt vời. Motor điện cung cấp một lực kéo mạnh ngay từ lúc bánh xe còn đứng yên. Điều này rất hoàn hảo để nhấc bổng và kéo một cỗ máy bọc thép nặng nề từ trạng thái đứng yên sang trạng thái lăn bánh mà không làm đứt gãy hệ thống chuyển động. Về khổ đường ray thì đây là phần kỹ thuật thú vị nhất mỗi khi đoàn tàu này đi ra nước ngoài. Đường ray trên thế giới không hề giống nhau. Khoảng cách giữa hai thanh thép trên đường ray được gọi là khổ đường ray. Tại Triều Tiên và Trung Quốc sử dụng khổ đường ray tiêu chuẩn quốc tế 1435mm. Tại Nga thì sử dụng khổ đường ray rộng hơn, cụ thể là 1520mm. Sự khác biệt vài cm này lại là một cơn ác mộng về mặt cơ khí. Khi ông Kim Jong-un đi tàu từ Triều Tiên sang Nga, đoàn tàu không thể cứ thế chạy tọt qua biên giới. Nếu cố tình chạy, bánh xe sẽ bị lọt xuống đất ngay lập tức. Thế nên tại ga biên giới, thường là ga Khasan của Nga, toàn bộ các toa tàu bọc thép nặng cả trăm tấn sẽ được các cần cẩu thủy lực khổng lồ nhấc bổng lên không trung. Sau đó công nhân sẽ tháo toàn bộ cụm bánh xe cũ đẩy ra ngoài. Tiếp đến, họ đẩy cụm bánh xe mới to hơn vào đúng vị trí và hạ tàu xuống sao cho khớp với ngàm. Quá trình này mất rất nhiều giờ đồng hồ. Đó là lý do vì sao những chuyến đi sang Nga luôn tốn rất nhiều thời gian chờ đợi tại biên giới.
Ngược lại khi sang Trung Quốc, vì cùng khổ đường ray nên tàu cứ thế chạy thẳng. Tuy nhiên họ sẽ thay đồ máy. Phía Trung Quốc sẽ điều những chiếc đầu máy siêu khỏe của họ để kéo đoàn tàu. Nhờ đường ray tốt hơn, lúc này tàu có thể tăng tốc lên khoảng 80 km/h. Bọc thép thì không chỉ để chống đạn vật lý mà bọc thép còn để chống lại các mối đe dọa vô hình. Thế nên công nghệ trong tàu cũng phải khác. Trên nóc tàu được trang bị hàng loạt anten vệ tinh. Khi tàu di chuyển, quay trái, quay phải, các anten này phải liên tục xoay tự động để giữ nguyên góc ngắm hướng thẳng lên vệ tinh ngoài không gian. Vách tàu bọc thép cũng đóng vai trò như một lồng Faraday, tức là nó cản lại sóng. Điều này giúp các cuộc họp bên trong tàu không bao giờ bị các thiết bị tình báo phương Tây nghe lén bằng sóng vô tuyến. Nhưng một toa tàu kín bưng, bọc thép, chở hàng chục người thì lấy ra không khí ở đâu? Tàu được trang bị hệ thống điều hòa và thông gió tuần hoàn độc lập. Đặc biệt hệ thống này tích hợp màng lọc hóa học, sinh học và phóng xạ. Nếu có một vụ rò rỉ khí độc hay tấn công hóa học bên ngoài, hệ thống cảm biến sẽ ngay lập tức đóng toàn bộ van lấy gió ngoài. Tàu sẽ tự động chuyển sang dùng nguồn oxy dự trữ và lọc lại không khí bên trong khoang. Nó không khác gì một cái tàu ngầm ở trên mặt đất. Hệ thống treo, tức là hệ thống giảm xóc, cũng được thiết kế đặc biệt. Dưới gầm mỗi toa xe, ngoài hệ thống lò xo thép khổng lồ, còn có các bóng hơi khí nén tự cân bằng. Khi tàu đi qua những đoạn đường ray gồ ghề, cảm biến sẽ bơm hơi vào hoặc xả hơi ra khỏi các bóng khí nén trong tích tắc để bù trừ độ nghiêng. Nhờ vậy, ly rượu vang hay là tách trà đặt trên bàn làm việc của nhà lãnh đạo gần như không bao giờ gợn sóng, dù bên dưới bánh xe đang chịu lực chấn động cực mạnh. Tàu bọc thép không phải là đặc quyền của riêng Triều Tiên, nhiều nguyên thủ lớn trên thế giới cũng sử dụng tàu hỏa, nhưng mà mỗi nước thì lại một kiểu khác. Nước Nga có mạng lưới đường sắt lớn bậc nhất thế giới. Tổng thống Putin cũng sở hữu một đoàn tàu bọc thép riêng và nó mang một phong cách rất Nga. Nếu đoàn tàu Triều Tiên sơn màu xanh lá viền vàng cực kỳ nổi bật, thì tàu của ông Putin lại được sơn màu xám nhạt xen lẫn đỏ, trông y hệt những đoàn tàu chở khách bình thường của công ty đường sắt Nga. Nhìn lướt qua thì khó phân biệt và khó nhận ra đó là tàu tổng thống. Nhờ hệ thống đầu máy cực mạnh và đường ray tiêu chuẩn cao, đoàn tàu của Nga có thể chạy với tốc độ khoảng 160 km/h. Và dù sơn giống tàu thường, nó vẫn là loại tàu bọc thép rất dày. Cụm bánh xe tàu của Nga là loại 6 trục thay vì 4 trục như bình thường để san sẻ sức nặng khủng khiếp của giáp thép, giúp đường ray không bị lún nứt khi nó chạy qua. Nguyên thủ Mỹ cũng từng di chuyển bằng tàu. Nước Mỹ ngày nay có siêu chuyên cơ không lực 1 hoặc là xe bọc thép quái thú. Nhưng quay ngược lịch sử về thời Thế chiến thứ hai, Tổng thống Mỹ Roosevelt từng dùng một toa tàu mang tên Ferdinand Magellan. Đây có lẽ là toa tàu bọc thép nặng nề nhất trong lịch sử nước Mỹ. Nó được bọc với vách dày 1,6 cm, kính cửa sổ dày tới gần 7,6 cm, độ dày có thể cản được đạn súng máy xuyên giáp thời đó. Hai cánh cửa ở lối lên xuống tàu thì cũng là những loại bằng thép đặc, nặng đến mức phải sử dụng cơ chế bản lề thép xoay giống như ở những cái ngân hàng. Nhiều người sẽ thắc mắc, trong thời đại mà một quả tên lửa siêu thanh có thể bay hàng nghìn km chỉ trong vài phút, việc đi một đoàn tàu chậm như vậy có thực sự an toàn hay không? Thì câu trả lời dưới góc độ quân sự là có. Dù máy bay bay nhanh, nhưng một khi máy bay gặp sự cố trên không hoặc bị trúng đạn, tỷ lệ sống sót của hành khách gần như bằng không. Ngược lại, tàu hỏa lăn bánh ở trên mặt đất, trọng lực lúc này không còn là kẻ thù. Các kỹ sư có thể nhồi nhét bao nhiêu tấn thép, bao nhiêu tấn kính chống đạn lên đó cũng được, miễn là đường ray chịu nổi. Nếu tàu bị tấn công và chật bánh, khối lượng sắt thép khổng lồ và hệ thống khung gầm cứng cáp sẽ bảo vệ khoang hành khách không bị bẹp. Họ chỉ việc ngồi bên trong, gửi tín hiệu cầu cứu qua hệ thống vệ tinh và đợi trực thăng hoặc lực lượng chốt chặn phía sau đi lên ứng cứu. Đoàn tàu xanh lá của Triều Tiên không chỉ là một di sản từ thời cố lãnh đạo Kim Nhật Thành. Xét về mặt kỹ thuật cơ khí nguyên thủy, nó là hiện thân của nguyên lý phòng thủ cổ điển nhất. Lấy độ dày đè bẹp vũ khí, nó có thể chậm chạp, nó có thể gây ra hàng tá phiền toái về hậu cần khi đổi bánh xe ở biên giới. Nhưng nó là một pháo đài thép kiên cố nhất mà con người từng chế tạo để di chuyển trên đất liền. Thong thả, lạnh lùng và đơn giản là không thể xuyên thủng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.